Kênh Bản tin 24 giờ xin chào các bạn, hãy nhấn đăng ký và like để cập những tin tức mới nhất trong ngày. Chúc các bạn có những giây phút thư giãn vui vẻ. Bức ảnh phản ánh thảm cảnh người Indonesia giữa lúc chủng Delta hoành hành. Hai bức ảnh chụp cách nhau 10 ngày tại một nghĩa trang cho nạn nhân COVID-19 người Indonesia cho thấy thảm kịch mà quốc gia Đông Nam Á đang phải hứng chịu do sự lây lan nổ chủng Delta. Hãng tin Reuters ngày 8 tháng 7 đăng hai bức ảnh chụp nghĩa trang Zozotan tại Jakarta, Indonesia. Hai bức ảnh này được chụp cách nhau 10 ngày, một bức vào ngày 28 tháng 6 và bức còn lại vào ngày 7 tháng 7. Đây được xem là một trong những bằng chứng rõ ràng nhất cho những gì mà Indonesia đang phải trải qua do làn sóng lây nhiễm COVID-19, mà Reuters mô tả là rùng mình và tồi tệ. Zozotan là một trong 5 nghĩa trang mà Jakarta phân bổ để chôn cất nạn nhân COVID-19. Chỉ sau 10 ngày, ở cùng một khu vực tại Zozotan, số huyệt mộ đào lên để chôn nạn nhân đã tăng gấp vài lần. Tại Jakarta, mùng 4 tháng 5 nghĩa trang chuyên chôn cất người chết vì COVID-19 đã kín chỗ. Thống đốc Jakarta Anie Baezan cho biết số người được xác nhận hoặc nghi ngờ nhiễm COVID-19 tại thành phố đã tăng gấp 10 lần kể từ tháng 5. Dữ liệu thành phố cho thấy vào tháng 5, Jakarta chôn cất trung bình 17 người ngày và con số này vào tháng 6 tăng lên 105 người ngày. Trong vài tuần qua, Indonesia đối diện với làn sóng COVID-19 tăng phi mã, khiến các bệnh viện vỡ trận hàng loạt và số người chết tăng vọt. Ngày 7 tháng 7, Indonesia ghi nhận 1.040 ca tử vong vì COVID-19, cao gấp đôi so với 6 ngày trước đó. Tại các nghĩa trang, mạng lưới huyệt mộ ngày càng mở rộng, máy xúc đất làm việc không ngừng nghỉ. Xe cứu thương ùn đưa thi thể nạn nhân tới khu vực chôn cất, trong khi xe tải chở theo đất cát ra khỏi khu vực, số ca tử vong không ngừng tăng khi ca bệnh tăng lên. Chúng ta cần nỗ lực tối đa để dừng làn sóng lây nhiễm lại, nhà dịch tễ học từ Đại học Indonesia Panji Wiono cho hay. Indonesia cho tới nay ghi nhận 2,4 triệu ca COVID-19 và 63.000 người tử vong và tốc độ lây lan của chủng Delta đang gây ra làn sóng bùng dịch nghiêm trọng. Từ ngày 20 tháng 6, hàng loạt các kỷ lục về ca nhiễm và tử vong trong 24 giờ bị xô đổ. Ngày 8 tháng 7, Indonesia ghi nhận mức tăng kỷ lục 38.391 ca COVID-19 mới, gần với mốc 40.000 đến 50.000 ca mà chính phủ nước này mô tả là kịch bản tồi tệ nhất. Malaysia ghi nhận số ca tử vong cao chưa từng có nước láng giềng với Indonesia. Malaysia ngày 8 tháng 7 ghi nhận 135 ca tử vong vì COVID-19, mức cao nhất kể từ dịch bùng phát ở quốc gia Đông Nam Á. Số ca COVID-19 trong 24 giờ ở nước này tăng lên 8.868. Cơ quan y tế Malaysia đang tích cực chuẩn bị thêm giường bệnh, thiết bị và nhân sự để ngăn kịch bản hệ thống y tế sụp đổ khi số ca bệnh có thể tăng mạnh trong thời gian tới. Tổng cộng, Malaysia đã ghi nhận hơn 808.600 ca COVID-19, trong khi số ca tử vong là 5.903. Tại một số bệnh viện, nhiều nhân viên y tế đã mắc COVID-19. Các con số về dịch bệnh tiếp tục tăng trong vài ngày qua dù Malaysia đã áp lệnh phong tỏa toàn quốc trong nỗ lực ngăn dịch lây lan tồi tệ hơn, Đức Hoàng theo Reuters. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.